Chào mừng các bạn đã đến với kênh YouTube Yamate của mình, với mục đích đem đến những kiến thức hữu ích, kỳ bí ẩn cùng với những điều cực kỳ thú vị trên toàn thế giới cho các bạn, và với chủ đề ngày hôm nay là về bí ẩn về Hồ Bà Dương ở Trung Quốc. Xin chào tất cả các bạn, mình là My Khung đây. Hôm nay mình sẽ gửi đến cho các bạn một chủ đề thú vị được mang tên đó là bí ẩn chưa lời giải mã về Hồ Bà Dương ở Trung Quốc. Hồ Bà Dương là một trong những hồ lớn nhất Trung Quốc, chỉ xếp sau hồ Thanh Hải. Nó đồng thời còn giữ nhiệm vụ điều tiết quan trọng ven lưu vực sông Trường Giang. Nơi đây sơn thủy hữu tình. Thế nhưng, ẩn chứa trong mặt hồ phẳng lặng lại là những câu chuyện rất kỳ bí. Tương truyền rằng vào cuối thời Minh, Chu Nguyên Chương và Trần Hữu Lượng đã có một cuộc giao tranh tại nơi này. Lúc đó, quân của Chu Nguyên Chương bại trận đang hốt hoảng tìm đường tháo chạy, quân của Trần Hữu Lượng theo sát phía sau. Vào đúng lúc nguy hiểm nhất, từ trên mặt hồ xuất hiện một con rùa đã giúp Chu Nguyên Chương thoát thân. Sau đó, Chu Nguyên Chương giành thắng lợi, lên ngôi hoàng đế lập nên triều Minh. Về sau, người dân đã xây dựng một ngôi miếu tại nơi con rùa hiện lên cứu Chu Nguyên Chương, được gọi là miếu lão già. Theo tư liệu ghi lại về sự kiện đắm tàu thần bí, có một điều đáng chú ý về con thuyền bị đắm năm 1945 là một tàu vận chuyển mang số hiệu Thần Hộ 5. Khi đó một tờ báo đăng tải sự kiện này có nói, ngày 16 tháng 4 năm Dân Quốc 34, con tàu mang số hiệu Thần Hộ 5 với quy mô lớn chở đầy quân dụng đã gặp nạn khi đến Hồ Bà Dương. Do gặp phải một cơn cuồng phong và trong nháy mắt con tàu đã chìm trong màn sương dày đặc. Một lúc sau, mây đen dần tan, những con sóng cũng đã rút bớt, mặt hồ cũng đã chuyển thành trạng thái phẳng lặng. Con tàu mang số hiệu Thần Hộ 5 cùng với hơn 200 người đã mất tích một cách bí ẩn. Về sau, một tổ chức tình báo tại Mỹ đã tiết lộ toàn bộ số hàng hóa trên tàu đều là vàng bạc châu báu do người Nhật Bản cướp được từ miền Nam Trung Quốc, giá trị lên tới hơn 1 tỷ đô la Mỹ. Sau cuộc chiến tranh kháng Nhật thắng lợi, chính phủ của Quốc dân Đảng kết hợp với những cơ quan có liên quan của Mỹ, trục vớt con tàu bị đắm năm đó. Sau một thời gian chuẩn bị, năm 1946, công tác trục vớt bắt đầu. Chịu trách nhiệm về việc này là một chuyên gia nổi tiếng người Mỹ, bên cạnh đó còn có một quan chức cấp cao của chính phủ Quốc dân Đảng. Sau vài tháng, mặc dù đã bỏ ra rất nhiều công sức và của cải nhưng công tác trục vớt cũng không thu được kết quả nào. Về sau người ta đành phải dỡ bỏ. Vì thế, chính phủ Quốc dân Đảng có ý định trục vớt lần 2. Nhưng do tình hình nội chiến trong nước diễn biến phức tạp, công tác trục vớt lại bị gián đoạn, toàn bộ của cải trên tàu vẫn nằm yên tại Hồ Bà Dương. Ngày 8 tháng 9 năm 1978, trong một đoạn hồi ký của thạc sĩ Edward Pierre đã lần đầu tiên hé lộ cho công chúng những tình tiết trong cuộc tiến hành trục vớt con tàu bị đắm tại Hồ Bà Dương. Cụ thể là, sau khi chạm xuống đáy hồ, tôi và người đồng sự đã tiến hành tìm kiếm một cách kỹ lưỡng. Trong mấy ngày đó, chúng tôi dường như đã tìm hết mọi ngóc ngách ở độ sâu hơn 10 mấy nghìn mét, nhưng thật kỳ lạ, vẫn không thấy một vết tích nào liên quan đến con tàu. Vậy rốt cuộc con tàu đang nằm ở đâu? Chúng tôi tiếp tục tìm kiếm theo hướng đông bắc và ngay lúc đó tôi đột nhiên cảm thấy có một ánh sáng lướt qua trước mắt. Tôi phát hiện thấy cách đó không xa xuất hiện một tia sáng nhấp nháy đang chạy lại gần. Mặt hồ phẳng lặng bắt đầu xuất hiện những xung động dữ dội, kèm theo đó là những âm thanh kỳ lạ rất chói tai. Chúng tôi còn chưa kịp định thần để nhìn kỹ thì một luồng hơi không biết từ đâu tới hút chặt lấy tôi cố hết sức vùng vẫy những lực hút đó mỗi lúc càng mạnh lên. Tôi có cảm giác như đang có hàng trăm nghìn cánh tay kéo tôi lại, toàn thân rơi vào trạng thái tê liệt, mắt hoa lên, đầu óc đau váng và cứ như thế tôi thả lỏng theo luồng hơi đó. Nhưng đột nhiên, tôi va vào một vật gì đó khá nặng, làm tôi đau đến mức chỉ có thể hét lên vài tiếng, ngay lập tức đầu óc tôi kịp tỉnh trở lại. Tôi nhanh chóng nắm chặt vật vừa va vào người và nhận ra được đó là một cái hòm bằng gỗ. Tôi dùng tay ôm chặt nó, lấy lại cân bằng với luồng hơi khi nãy. Vệt sáng dài mà tôi nhìn thấy vẫn đang nhảy múa dưới đáy hồ. Tôi và mấy người cộng sự đã đi theo những tia sáng ấy. Cho dù Hồ Bà Dương đáng sợ như vậy nhưng vẫn không ngăn nổi bước chân của những người đến tìm kiếm kho báu. Một câu chuyện ngẫu nhiên đã gợi lại ký ức của mọi người về con tàu mang số hiệu Thần Hộ 5.
Đó là mùa xuân năm 1983, khi đó một người đang bắt cá tại khu vực gần miếu, vô tình mò được một đĩa sứ hình bầu dục, rộng hơn 30cm, dài khoảng 70cm, bên trên có in hình hai con rồng vờn ngọc. Do chiếc đĩa này quá lớn, nên khi anh ta đem về nhà thì đã đặt nó ở sân là chỗ cho gà ăn. Về sau, có một thầy giáo cấp 2 khi từ thành phố trở về quê nghỉ hè đã nhìn thấy được điều đó nên đã đề nghị anh ta mang vật này đến viện bảo tàng, vì cho rằng đó có thể là một vật quý giá. Người đánh bắt cá bán tín, bán nghi, ôm chiếc đĩa lên thành phố. Sau khi được giám định, chiếc đĩa sứ là sản vật của cảnh Đức Điềm được dùng trong hoàng cung hàng nghìn năm, còn có tên gọi khác là Cửu Long Thanh Hoa Sứ. Đồng thời cũng nhận định đây là dụng cụ được dùng khi ngự thiền của hoàng đế. Căn cứ vào một tư liệu có liên quan đã ghi lại, bộ sứ Thanh Hoa này được chế tác thành 36 chiếc, trong thời kỳ chiến tranh đã thất lạc vào dân gian và được một người giàu có ở Giang Châu mua lại. Quân Nhật sau khi tấn công Giang Châu, đã vơ vét sạch những hiện vật có giá trị, chiếc đĩa sứ này cũng nằm trong số đó. Cơ quan phụ trách lưu giữ khảo cổ đã trả cho người đánh cá 500 tệ nhằm biểu thị sự khích lệ và khen thưởng. Khoản tiền 500 tệ này giống như một viên đá ném vào mặt hồ đang phẳng lặng, dấy lên muôn ngàn lớp sóng. Nó khiến cho mọi người nhớ lại con tàu mang số hiệu Thần Hộ 5 ngày trước, và từ đó giấc mộng làm giàu từ việc tìm kiếm kho báu đã khiến mọi người quên đi sự đáng sợ của Hồ Bà Dương. Người dân cũng mong tìm cho mình một thứ tương tự. Cứ như thế thông tin về kho báu dưới Hồ Bà Dương như được chắp thêm cánh, càng ngày càng truyền xa hơn, sự thần bí trong câu chuyện cũng càng ngày càng tăng thêm. Dần dần mọi người không còn quan tâm đến nơi này nữa và câu chuyện trở thành triệu phú sau một đêm cũng mau chóng rơi vào quên lãng. Thế nhưng điều kỳ lạ là, tại sao một cuộc tìm kiếm với quy mô lớn như vậy lại không thể tìm thấy bất kỳ dấu vết nào về con tàu mang số hiệu Thần Hộ 5, như chưa hề có cuộc đắm tàu nào vậy? Lẽ nào khu vực này đang chôn giấu trong nó một kho báu? Tất cả những câu hỏi đó và hơn thế nữa đều đang đợi chúng ta tìm hiểu và trả lời. Video đến đây là kết thúc, xin cảm ơn đến tất cả các bạn đã theo dõi và lắng nghe. Nếu thấy thích video này thì hãy để lại cho mình một comment, một like và một đăng ký kênh để mình biết các bạn thật sự quan tâm đến chủ đề này hay không, và tụi mình sẽ cố gắng hoàn thiện để đem đến những video chất lượng cho các bạn nhé. Domo arigato.